It's my great honor to introduce, and great pleasure because he's taller than me for the first time in this Vietnamese assembly. Somebody taller than me. Arne Lingard is the former director of the Rafto Foundation, which is in Bergen, Norway, and it's very special because 4 people who've received the Rafto Prize have gone on to receive the Nobel Peace Prize. So Thích is one of these persons, and we're very, very happy that Arne is a very busy man, but he's managed to come from Norway to be with us today. Thank you, Arne. Thank you. Respected leaders of the Unified Buddhist Church of Vietnam, distinguished guests, ladies and gentlemen, I would like to express my deep gratitude for inviting me here today to honor the Buddhist leader and the outstanding human rights champion, the very venerable Thích. I'm proud to be part of an event that brings together so many Buddhists and human rights defenders from all over the US. Kính bạch Chư Tôn Đức Giáo phẩm Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống Nhất, kính thưa quý vị quan khách, quý bà, quý ông, tôi xin ngỏ lời cảm ơn ban tổ chức đã mời tôi tới đây hôm nay để vinh danh nhà lãnh đạo Phật giáo tối cao mà cũng là nhà bảo vệ nhân quyền Việt Nam lỗi lạc, Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ. Tôi hân hạnh được tham gia sự kiện quan trọng này cùng với đông đảo Phật giáo đồ và các nhà đấu tranh bảo vệ nhân quyền trên khắp thế giới cũng như tại Hoa Kỳ. I'm representing an organization which is named after a very special Norwegian, Mr. Torolf Rafto. As a professor of economic history at the Norwegian School of Economics, Rafto brought the whole world into his classroom and taught that justice and freedom was an essential part of the curriculum. He devoted his life to the promotion of democracy and respect for human rights, especially behind the Iron Curtain in Eastern Europe, where he traveled extensively during the Cold War. He was an important spokesman for the persecuted Jews and intellectuals in the former Soviet Union and for political dissidents in other Eastern European countries. He made Vladimir Chernavin's book titled "I Speak for the Silent Prisoners of the Soviets" his life's motto. Tôi đại diện cho một tổ chức lấy tên của một con người rất đặc biệt, đó là giáo sư Torolf Rafto. Giáo sư dạy môn lịch sử kinh tế tại trường cao đẳng kinh tế Na Uy. Trong khi giảng dạy, giáo sư Rafto mang hết cả nhãn quan thế giới vào lớp học. Giáo sư dạy rằng công bình và tự do là một phần của học trình. Giáo sư dâng hiến suốt cuộc đời mình cho sự thăng tiến dân chủ và tôn trọng nhân quyền, đặc biệt tại Đông Âu, nơi giáo sư viếng thăm nhiều lần thời chiến tranh lạnh. Giáo sư từng là phát ngôn nhân quan trọng cho những người Do Thái bị áp bức và giới trí thức ở Liên Xô cũ, cũng như cho những nhà chính trị ly khai tại các nước Đông Âu. Giáo sư Rafto lấy cuốn sách có tựa đề "Tôi phát biểu cho những tù nhân thầm lặng tại Xô Viết" của Vladimir Chernovin làm phương châm cho cuộc đời giáo sư. Thank you. Professor Rafto died in 1986, only 64 years old. And the Rafto Foundation for Human Rights was established to commemorate the late Professor Rafto and to carry on his lifelong commitment to protect human rights. The Professor Torolf Rafto Memorial Prize has been awarded every year since 1987. Giáo sư Rafto mất năm 1986 vào năm 64 tuổi. Sáng hội nhân quyền Rafto được thiết lập để tưởng nhớ cố giáo sư Rafto và để tiếp tục công tác một đời dài bảo vệ quyền con người của giáo sư. Giải nhân quyền quốc tế Rafto được trao mỗi năm kể từ năm 1987. The inspiration of Torolf Rafto to our work can be summed up by one of his famous remarks: "Birds in cages sing of freedom. Birds in freedom fly." Many Rafto laureates have been like a bird in a cage, spending years behind bars
or in house arrest. But they have never given up or been silenced. It's our obligation as free citizens of the world to cast lights on these courageous individuals and their causes. Công trình chúng tôi thực hiện gợi hứng từ một nhận xét của giáo sư Rafter: chim trung lòng hót cho tự do, chim ngoài lồng bay cao. Rất nhiều vị khôi nguyên dạy Rafter sống cạnh chim lồng cá chậu, trải bao nhiêu năm trường sao song sắt hay quản chế, nhưng họ chẳng bao giờ nản chí hay chịu im tiếng. Đây chính là nghĩa vụ của chúng ta, những công dân tự do trong thế giới, chiếu rọi ánh sáng vào những cá nhân can đảm cùng với mục tiêu của họ. I was chairman of the Rafter Foundation when the very venerable Thích was awarded the 20th Professor Torolf Rafter Memorial Prize in 2006. Sadly, but not surprisingly, Thích was not released from house arrest, and he could not travel to Norway to receive the prize. For this reason, I wanted to go to Vietnam myself to deliver the Rafter diploma to him in person. However, the Vietnamese authorities would not let me enter the country. Tôi làm chủ tịch sáng hội Rafter, Ngài Đại Lão Hòa Thượng Thích Quảng Đầu nhận giải nhân quyền quốc tế Rafter lần thứ 20 năm 2006. Buồn thay nhưng chẳng ngạc nhiên mấy khi Đại Lão Hòa Thượng Thích Quảng Đầu không thể rời nơi quản chế ở Thanh Minh Thiền Viện, thành phố Sài Gòn để sang Na Uy nhận giải 5 năm trước đây. Chính vì lý do này mà tôi muốn đi Việt Nam để tận tay trao tấm bảng tượng lệ cho Ngài. Thế nhưng nhà cầm quyền Việt Nam không cho tôi vào Việt Nam. In March 2007, the executive director of the foundation, Mrs. Therese Jepsen, traveled to Saigon to give Thích the Rafter Prize diploma. As soon as she stepped into the courtyard of the Thanh Minh Sen Monastery, the police came and arrested her and took her away. Thích begged them to let her stay and speak with him, even only for a few minutes, but they refused to do so. After long interrogations at the police station, Mrs. Jepsen was sent out of the country. This is the way the communist government of Vietnam receives foreigners who want to pay a special tribute to the very venerable Thích Tháng 3 năm 2007, Giám đốc điều hành sáng hội Rafter và Therese Jepsen đã đến Sài Gòn trao bằng tượng lệ Rafter tận tay Hòa Thượng. Nhưng vừa bước vào sân Thanh Minh Thiền Viện, bà liền bị công an bắt. Đại Lão Hòa Thượng Thích Quảng Đầu đã năn nỉ công an để cho bà đứng lại nói chuyện với Ngài dù chỉ vài phút thôi, nhưng công an từ chối. Sau một cuộc thẩm vấn dài tại đồn công an, bà Jepsen bị trục xuất khỏi Việt Nam. Đây là cung cách chính quyền Cộng sản Việt Nam tiếp đón người ngoại quốc, chỉ muốn tỏ lòng kính trọng đặc biệt với Đại Lão Hòa Thượng Thích Quảng Đầu. As you very well know, the Hanoi government still keeps him isolated in his monastery so that he cannot speak out about the lack of freedom and democracy in Vietnam. But Thích will not let them silence him. He will continue to speak out for human rights, whatever price he has to pay, like he did in the Ba Sao prison in North Vietnam in 1998. The authorities said they would release him if he would ask forgiveness for his so-called crimes, but he refused to do so. He would rather stay in prison than admit to crimes he had not committed. So in the end, they released him. As Thích puts it, they could put my body in prison, but not my mind. For me, inside or outside prison is the same. I came from a small prison cell into a larger one. In Vietnam, the whole population is imprisoned by the regime. End of quote. Chính quyền Hà Nội quyết cô lập Hòa Thượng nơi thiền viện, không cho Ngài nói lên sự thiếu tự do và dân chủ tại Việt Nam. Nhưng Đại Lão Hòa Thượng Thích Quảng Đầu không để cho chính quyền bịt miệng Ngài. Hòa Thượng tiếp tục đòi hỏi cho nhân quyền, mặc phải trả với bất cứ giá nào. Như trước kia, Hòa Thượng phải trả
tại trại giam 3 sao ở miền Bắc năm 1998. Nhà cầm quyền hứa trả tự do cho Ngài nếu Ngài chịu xin khoan hồng cho những tội đã phạm, nhưng Hòa thượng khước từ. Thà tiếp tục bị cấm cố còn hơn là chấp nhận tội một mà Hòa thượng chưa hề vi phạm. Nhưng cuối cùng họ cũng phải trả tự do cho Hòa thượng. Hòa thượng từng nói, họ có thể giam cầm thân xác tôi, nhưng không thể nào cấm cố thần trí tôi. Đối với tôi, trong hay ngoài nhà tù cũng thế thôi. Tôi rời nhà tù nhỏ để bước vào nhà tù lớn. Tại Việt Nam, toàn dân đều nằm trong nhà tù của chế độ. 2 weeks ago, the Rafter Foundation celebrated its 25th anniversary. Many prominent Rafter laureates were present in Bergen, Norway for this event. However, one prominent laureate was absent. Again, Thích was not allowed to go to Norway to meet his fellow prize winners and celebrate their common struggle for justice, human dignity and freedom. 2 tuần lễ trước đây, Sáng hội Rafter tổ chức 20 năm kỷ niệm giải nhân quyền quốc tế Rafter. Nhiều vị khôi nguyên giải Rafter về thành phố Bergen ở Na Uy tham dự. Thế nhưng có một vị khôi nguyên xuất chúng vắng mặt. Một lần nữa, Đại lão Hòa thượng Thích Quảng đầu không được quyền xuất dương sang Na Uy gặp gỡ những khôi nguyên đoạt giải khác để cùng tán dương cuộc đấu tranh chung cho công bình, nhân phẩm và tự do. Instead, he sent us a very moving greeting over the telephone. If I was a bird, then I would fly to Norway to join the 25th ceremony of the Rafter Foundation. That is my great hope, but I could not realize my hopes right now. Thay cho sự vắng mặt, Đại lão Hòa thượng Thích Quảng đầu gửi cho chúng tôi qua điện thoại lời chào mừng. Ước chi tôi là chim để bay tới Na Uy tham dự kỷ niệm 25 năm giải nhân quyền quốc tế Rafter. Đó là niềm ước mơ, nhưng hôm nay tôi chưa thể thực hiện ước mơ này. In Vietnam today, most people are afraid to openly express their views. The security police repressive mechanisms are everywhere. Only the really courageous people dare to speak out. It is especially hard for the young people and all those with family to support. If they do anything to attract the police attention, they are placed under surveillance, threatened, isolated, and harassed. The police seeks every possible way of stifling their activities. Đa số nhân dân Việt Nam ngày nay sợ hãi, không dám nói lên quan điểm của họ. Công an đàn áp bất cứ ở đâu. Chỉ có những ai dũng cảm mới dám ăn nói. Đặc biệt khó khăn cho giới trẻ còn phải cưu mang gia đình. Nếu họ làm gì khiến công an nghi ngờ, họ sẽ bị theo dõi, hăm dọa, cô lập và sát nhiễu. Công an dùng mọi phương tiện để gây khó khăn cho những nhà hoạt động. However, there are signs of open protest. This summer, the very venerable Thích told us that the Vietnamese people are deeply discontented about the government's submissive attitude to China. The Vietnamese government has signed border treaties with China, giving away your waters and lands. China has claimed the Spratly and Paracel Islands. They have invaded your markets with their products, and they have sent thousands of workers to mine bauxite in the Central Highlands, destroying the lands and the homes of the ethnic peoples. Tuy nhiên, có những dấu hiệu phản đối công khai. Mùa hè năm nay, Đại lão Hòa thượng Thích Quảng độ cho chúng tôi biết rằng nhân dân Việt Nam hết sức bất bình về thái độ thân Trung Quốc của chính quyền. Chính phủ Việt Nam đã ký kết hiệp ước biên giới với Trung Quốc, qua đó nhường bộ rất nhiều đất và biển. Trung Quốc còn yếu sách 2 quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Trung Quốc tràn ngập hàng hóa vào thị trường Việt Nam, gửi hàng nghìn công nhân, khai thác bauxit ở Tây Nguyên, tàn phá đất và nhà người dân tộc ít người. Out of worry from this development, young people and students staged demonstration every weekend in Saigon and Hanoi,
thousands of people joined these demonstrations. It was the very first time that people from all different political and religious families were demonstrating together. And it was the first time that the young people of Vietnam took to the streets. Thích Quang Du told us that he was very happy to see this. Lo sợ trước sự phát triển này, giới trẻ và sinh viên đã xuống đường biểu tình hàng tuần tại Sài Gòn và Hà Nội. Hàng nghìn người tham gia các cuộc biểu tình này. Đây là lần đầu tiên nhân dân thuộc mọi thành phần chính trị và tôn giáo cùng chúng biểu tình, và cũng là lần đầu tiên giới trẻ Việt Nam xuống đường. Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Du nói với chúng tôi, Ngài rất vui về sự kiện này. Ladies and gentlemen, I'm very proud that Vietnam's most prominent defender of democracy, religious freedom and human rights, the very venerable Thích Quang Du, is a Rafto Prize laureate. He received the prize for his personal courage and perseverance through 3 decades of peaceful opposition against the communist regime in Vietnam, and as a symbol for the growing democracy movement in his country. Kính thưa quý vị, tôi rất hãnh diện cho người tranh đấu lỗi lạc cho dân chủ, tự do, tôn giáo và nhân quyền, Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Du làm khôi nguyên giải Rafto. Ngài nhận giải Rafto cho sự dũng cảm của Ngài và sự kiên trì qua bao nhiêu thập kỷ ôn hòa chống đối chế độ cộng sản tại Việt Nam. Ngài cũng là biểu tượng của phong trào dân chủ đang bừng lên trên toàn quốc Việt Nam. Vietnam's government accuses the very venerable Thích Quang Du for inciting splitist activities. They could not be more wrong. Thích Quang Du is an intellectual leader and a unifying force in Vietnam. As a monk, researcher and author, he has devoted his life to the advancement of justice and the Buddhist tradition of non-violence, tolerance and compassion. Through political petitions, Thích Quang Du has challenged the authorities to engage in dialogue on democratic reforms, pluralism, freedom of religion, human rights and national reconciliation. This has provided force and direction to the democracy movement. Nhà cầm quyền Việt Nam tố cáo Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Du có những hoạt động xúi dục sự chia rẽ, thật không có chi sai bạn. Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Du, một sĩ phu lãnh đạo và là lực lượng kết hợp nơi quê hương Ngài, là một tăng sĩ Phật giáo, học giả và nhà văn. Hòa thượng đem suốt đời mình phục vụ tận tụy cho công lý thăng tiến, cũng như tiếp nối truyền thống Phật giáo bất bạo động, khoan dung và từ bi. Thông qua các kiến nghị chính trị, Hòa thượng Thích Quảng Du mời gọi nhà cầm quyền tham gia cuộc đối thoại nhằm cải cách dân chủ đa nguyên, tự do tôn giáo, nhân quyền và hòa giải dân tộc. Đây là điều đã tạo nên sức mạnh và phương hướng cho phong trào dân chủ tại Việt Nam. However, he has paid a very high price for his open voice. The 82-year-old Buddhist leader has spent a total of 29 years in detention simply for demanding democracy and human rights in Vietnam. As deputy leader, and no, I'm happy to say, the Supreme Patriarch of the banned Unified Buddhist Church, Thích Quang Du is strongly supported by Vietnam's numerous Buddhists. He also receives broad support from other religious communities as well as from veterans of the Communist Party. Thế nhưng Hòa thượng phải trả một giá quá đắt vì cao tăng lão niên 83 tuổi tiêu phí mất 29 năm tù đầy chỉ vì đòi hỏi dân chủ và nhân quyền, là vì tăng thống của Giáo hội Phật giáo Việt Nam thâm nhất vì cấm đoán. Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Du được quần chúng Phật tử Việt Nam ủng hộ mạnh mẽ. Hòa thượng cũng được sự hậu thuẫn rộng rãi của các cộng đồng tôn giáo khác và những cựu đảng viên cộng sản. Vietnam is a country where rifts and divisions have always run deep. Divisions between North and South, between communists and nationalists, between different religious denominations and political groups, between social classes and generations. Thích Quang Du
plays a key role in the work of reconciling dissidents from North and South Vietnam. Việt Nam là nơi mà sự bất hòa và chia rẽ còn mãi mãi ăn sâu. Chia rẽ giữa miền Bắc với miền Nam, chia rẽ giữa người cộng sản và người quốc gia, chia rẽ giữa tôn giáo với tôn giáo, giữa nhóm chính trị này với nhóm chính trị kia, chia rẽ giữa các giai cấp xã hội, giữa các thế hệ. Hòa thượng Thích Quảng Đầu đóng vai trò chủ yếu cho việc hòa hợp giới bất đồng chính kiến từ Bắc đến Nam Việt Nam. The Buddhist leader has always said that democracy can only be realized in Vietnam if people from all these different families join together and bring their diverse talents, skills, knowledge and enthusiasm and pool them together into one vibrant movement. Hòa thượng Thích Quảng Đầu luôn nhấn mạnh rằng dân chủ chỉ thực hiện được tại Việt Nam khi tất cả các thành phần dân tộc kết hợp thành khối, đem tất cả tài năng riêng biệt, khả năng chuyên môn, kiến thức và nhiệt tình kết liên nhau trong một phong trào đầy sinh lực. In 2006, when we awarded the 20th Rafter Prize to Thích Quảng Đầu, we also recognized the immense hardships faced by Vietnamese pro-democracy activists who resolutely were fighting peacefully to replace the one-party communist regime with a democratic, pluralist state based on the rule of law and respectful of international rights standards. Năm 2006, khi vinh danh giải Rafter lần thứ 20 cho Hòa thượng Thích Quảng Đầu, chúng tôi đánh giá cao những khó khăn cực kỳ rộng lớn mà các nhà hoạt động dân chủ Việt Nam đang đối diện với quyết tâm đấu tranh ôn hòa nhằm thay thế chế độ độc đảng cộng sản bằng một thể chế dân chủ, một nhà nước đa đảng, xây dựng trên pháp quyền và tuân thủ các tiêu chuẩn nhân quyền quốc tế. Despite Vietnam's ratification of the International Covenants of Civil and Political Rights, the one-party state is intolerant of criticism. Media, political parties, religious organizations and labor unions are not allowed to exist without official sanctions and oversight or to take actions that the government or the Communist Party consider contrary to their policies. Dù rằng Việt Nam đã tham gia ký kết Công ước Quốc tế về các quyền dân sự và chính trị, nhưng nhà nước độc đảng vẫn bất bao dung với mọi phê bình, truyền thông, các đảng chính trị, các tổ chức tôn giáo và công đoàn không được phép hiện hữu nếu không có sự phê chuẩn hay giám sát của nhà nước, hoặc bị xử lý khi chính quyền hay đảng Cộng sản thấy đi ngược với chính sách của họ. The process of democratization in Vietnam is entirely in the hands of the Vietnamese people. However, we are hoping that every sign of solidarity will be encouraging and strengthening for you. And as a representative of the Global Human Rights Network, let me make one thing clear. We will fight against the forgetfulness of our democratic countries in dealing with Vietnam. Our government should always expect from Vietnam to respect its people's rights when economic cooperation and trade are on the agenda. Tiến trình dân chủ hóa Việt Nam đang nằm trong tay nhân dân Việt Nam. Tuy nhiên, chúng tôi hy vọng rằng mọi dấu hiệu đoàn kết mang lại sự khuyến khích và sức mạnh cho các bạn. Là người đại biểu cho mạng lưới nhân quyền toàn cầu, tôi xin minh bạch một điều. Chúng tôi đấu tranh chống lại sự lãng quên của các quốc gia dân chủ. Chúng tôi, khi các quốc gia này chỉ lo thông dòng buôn bán với Việt Nam, lẽ ra các chính phủ của chúng tôi phải bó buộc Việt Nam tôn trọng nhân dân họ, trong khi hợp tác kinh tế và làm ăn được đưa vào chương trình nghị sự. Allow me to end my speech with the words of the Venerable Thích Quảng Đầu. There will come a time when the authorities are unable to silence all of the people all of the time. The moment will come when the people will rise up like water bursting its banks. Together, 80 million Vietnamese will speak
with one voice to demand democracy and human rights. The government will be unable to ignore their demands and will have to face up to this reality. Then, the situation in Vietnam will be forced to change and a democratic process will emerge. Xin kết thúc bài diễn văn hôm nay. Xin trích lời của Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ. Sẽ đến lúc nhà cầm quyền cộng sản sẽ không thể nào bịt miệng tất cả quần chúng, tất cả mọi thời gian. Sẽ có lúc con người Việt Nam sẽ đứng dậy như nước vỡ bờ, chung với nhau 80 triệu người Việt Nam sẽ nói với cùng một tiếng nói để đòi hỏi dân chủ và nhân quyền. Lúc đó chính phủ không thể nào làm ngơ trước những cái yêu sách của nhân dân và phải đối diện. Lúc đó tình hình Việt Nam chắc chắn sẽ thay đổi và một tiến trình dân chủ sẽ xuất hiện. Ladies and gentlemen, Vietnam is blessed to have a religious leader like the very venerable Thích Quảng Độ, who inspires his people in the pursuit of justice, religious freedom, human dignity, and democracy. The Rafter Foundation joins hands with our Vietnamese friends as we share Thích Quảng Do's all-embracing visions of democracy. Thank you. Kính thưa quý vị, đất nước Việt Nam thật là phước để có một người lãnh đạo tôn giáo như Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ đã gợi hứng cho nhân dân của Ngài để theo dõi công lý, tự do tôn giáo, nhân phẩm, con người và dân chủ. Sáng hội Rafter cầm tay với tất cả người bạn Việt Nam có mặt hôm nay để chia sẻ với nhau cái viễn quan của Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ về tự do tại Việt Nam. Xin cảm ơn tất cả quý vị. Xin cảm ơn America rất nhiều. I'd like to introduce our second very honored speaker. He's from Egypt. Can I introduce Sharif Mansour? Well, then I will introduce him in Vietnamese. But he is the Senior Program Officer of the Middle East and North Africa Program of Freedom House. He is a democracy activist. He's first-hand experience of fighting for democracy in the Middle East. And he's going to share with you his experiences. And I know you're very, very waiting to see them, to hear them, because Vietnam has spent so many decades under a dictatorship, and now Egypt is free. So I'm very honored